50 chiếc ô tô 7 chỗ xếp chồng lên nhau. Hãy tưởng tượng ra cảnh này. Hoặc bạn có thể tưởng tượng một đàn voi rừng châu Phi gồm 20 con trưởng thành. Khối lượng của ngần ấy thứ cộng lại rơi vào khoảng 100 tấn. Bây giờ hãy nghĩ đến việc lấy một sợi dây buộc tất cả chúng lại với nhau. Sau đó bạn giật tung khối nặng 100 tấn đó lên trời. Bạn không kéo nó từ từ, bạn kéo nó bay vút lên không trung với tốc độ của một chiếc thang máy trong tòa nhà chọc trời. Khối kim loại và thịt xương khổng lồ đó sẽ bay lên độ cao bằng một tòa nhà 15 tầng. Tất cả quá trình đó chỉ mất vỏn vẹn đúng 60 giây đồng hồ. Nghe giống như một phép thuật ở trong phim siêu anh hùng. Nhưng không, đó là chuyện xảy ra mỗi ngày. Đó là sự thật. Đó chính xác là sức mạnh của một chiếc cẩu trục cảng biển loại lớn nhất. Xem những hình ảnh về các cảng container thì rất ấn tượng với những chiếc cần cẩu. Chúng ta hãy quay về khoảng những năm 1950 trước khi nói về những chiếc cần cẩu bây giờ. Thời đó thế giới chưa hề có những chiếc hộp sắt vương vức được gọi là container. Hàng hóa lúc bấy giờ được vận chuyển một cách vô cùng lộn xộn, mọi thứ được đóng gói lẻ tẻ. Cách làm này tạo ra một thảm họa ở trên bến cảng, không khác gì dì ghẻ hành hạ tấm, nhặt cái nọ, nhặt cái kia. Công việc này cực kỳ chậm chạp, nó giống như việc bạn chuyển nhà mà phải cầm từng chiếc bát, từng cái thìa, từng đôi đũa mới mang sang nhà mới. Một con tàu cỡ trung bình thời đó có thể nằm bẹp ở cảng cả tháng trời chỉ để chờ bốc hết hàng xuống. Chi phí cho việc vác hàng này vô cùng đắt đỏ. Thậm chí tiền trả cho phu khuân vác còn cao hơn cả tiền dầu mà tàu chạy từ Mỹ sang tận châu Âu. Chưa hết, đó còn là môi trường làm việc cực kỳ nguy hiểm. Nền kinh tế thế giới lúc bấy giờ bị kìm hãm lại bởi chính những đôi tay nhỏ bé của con người. Con người không thể vác nặng hơn, con người chẳng thể chạy nhanh hơn. Chúng ta cần một cuộc cách mạng. Thế giới khát khao một siêu nhân có sức mạnh vô song để thay thế hàng vạn tấm lưng trần đang rỉ máu kia. Và sau này thì container đã ra đời. Container đã ra đời thì cần một thứ để mà vận chuyển cái container đó, đưa container lên tàu, giúp container xuống tàu. Đó chính là những siêu cần trục ở cảng biển. Bây giờ chúng ta hãy bước đến một cảng biển hiện đại và ngước nhìn lên. Cảm giác của chúng ta có lẽ là sự choáng ngợp tột độ. Khi đứng dưới chân một chiếc cẩu thế hệ mới nhất, bạn sẽ thấy mình nhỏ bé chẳng khác nào một con kiến. Chiều cao của chúng vượt ngoài sức tưởng tượng của người bình thường. Khi chúng dựng đứng cần cẩu lên để đón tàu vào bến, đỉnh của chiếc cần cẩu ở độ cao khoảng 150 mét. Chiều cao này tương đương với một tòa nhà chọc trời 50 tầng. Nó cao hơn rất nhiều so với tượng nữ thần tự do nổi tiếng tại nước Mỹ. Nhưng sự vĩ đại này không chỉ nằm ở chiều cao. Bạn hãy nhìn vào cánh tay dài của nó vươn ra phía biển. Người ta gọi đó là tầm vươn. Những chiếc siêu tàu chở container ngày nay cực kỳ khổng lồ. Chúng có thể xếp 26 hàng container nằm ngang sát nhau trên mặt bong tàu. Để chiếc cẩu cao 50 tầng không bị lật nhào xuống biển khi nhấc khối hàng trăm tấn ở khoảng cách xa như vậy, bản thân chiếc cẩu phải cực kỳ nặng. Nó cần một khối lượng đối trọng khổng lồ ở phía sau. Vì thế một chiếc cẩu lớn hiện nay có thể nặng tới 3.000 tấn sắt thép. Mỗi bánh xe của nó cũng đã to hơn cả một chiếc ô tô con. Cả khối thép 3.000 tấn đó di chuyển lầm lì trên hai thanh ray dọc theo bờ biển. Vậy thì những chiếc cẩu này chạy bằng cái gì? Nó có chạy bằng xăng, có chạy bằng dầu hay không? Thì những gã khổng lồ trên bến cảng là những cỗ máy điện siêu sạch và tương đối tĩnh lặng. Sức mạnh của chúng không đến từ việc đốt cháy nhiên liệu, sức mạnh của chúng đến từ dòng điện cao thế kinh hoàng. Mỗi một chiếc cẩu được kết nối trực tiếp với lưới điện của thành phố bằng những sợi cáp điện to bằng bắp chân của người trưởng thành. Dòng điện chạy vào cẩu thường mang điện áp cực lớn, từ 11.000V đến 20.000V. Nếu bị giật, dòng điện này có thể nướng chín bất kỳ sinh vật sống nào ở trong chớp mắt. Nguồn điện cao thế này được truyền lên một căn phòng khổng lồ nằm tít trên đỉnh cẩu. Căn phòng này lại to bằng cả một căn nhà cấp 4 rộng rãi. Người ta gọi nó là buồng máy. Trong buồng máy này thì chứa những động cơ điện xoay chiều khổng lồ. Khi các động cơ điện này nhận lệnh, chúng bắt đầu quay. Chúng quay và kéo theo những cuộn tời khổng lồ quấn đầy dây cáp. Những sợi cáp thép này chính là cơ bắp của cẩu. Nó được bện xoắn lại từ hàng trăm sợi thép cường độ siêu cao. Sự bện xoắn này giúp sợi cáp vừa cực kỳ dẻo dai, vừa chịu được lực kéo đứt hàng trăm tấn. Ở đầu dưới của những sợi cáp này, người ta treo một thiết bị được gọi là ngàm nâng. Ngàm nâng giống như một bàn tay robot hình chữ nhật. Nó có kích thước to bằng đúng nóc của một chiếc container. Ở 4 góc của bàn tay robot này là 4 chiếc chốt thép. Khi thả xuống nóc container, 4 chiếc chốt này lọt thỏm vào 4 cái lỗ có sẵn. Sau đó, chốt nằm xoay 90 độ, khóa chặt khối sắt lại. Chỉ bằng 4 cái chốt thép nhỏ bé đó, cẩu giật tung toàn bộ chiếc container lên không trung. Tất cả lực kéo đều dồn vào những sợi cáp đang căng như dây đàn. Tiếng dây cáp siết vào nhau kêu răng rắc chính là thứ âm thanh đầy quyền lực của ngành vận tải biển.
Tất cả những công nghệ tối tân đó sẽ trở thành đống sắt vụn nếu không có sự điều khiển của con người. Và nơi làm việc của con người trên chiếc cần cầu này lại là một trong những vị trí đáng sợ nhất hành tinh. Nó nằm trong một căn buồng nhỏ xíu được gọi là cabin điều khiển. Cabin này treo lơ lửng dưới bụng của cánh tay cẩu, cách mặt nước biển khoảng 50 mét. Điều kinh khủng nhất là gì? Đó là sàn của cabin này được làm bằng kính cường lực trong suốt. Những ai mà sợ độ cao chắc là không làm được nghề này. Dù con người có kiên cường và giỏi giang đến đâu thì chúng ta vẫn có những điểm yếu chí mạng của sinh học. Người lái cẩu cũng vậy. Con người cần ăn, cần ngủ, cần đi vệ sinh. Con người bị ảnh hưởng bởi tâm trạng, bởi thời tiết, bởi sự lão hóa. Những siêu tàu khổng lồ ngày càng to hơn, hàng hóa thì ngày càng nhiều hơn và thế giới không thể chờ đợi con người nghỉ ngơi. Sự khao khát tốc độ tuyệt đối này đã mở ra một chương mới, đen tối và lạnh lẽo hơn trên bến cảng. Đó là kỷ nguyên của những chiếc cẩu tự động, kỷ nguyên của trí tuệ nhân tạo xâm chiếm và bây giờ chúng ta gọi đó là những bến cảng ma. Nếu có dịp đến thăm cảng nước sâu Dương Sơn ở Thượng Hải, Trung Quốc hay nhà ga tự động ở cảng Rotterdam của Hà Lan, bạn sẽ được chứng kiến tương lai của nhân loại. Bạn hãy thử bước vào những cảng này vào lúc 2 giờ sáng. Cảm giác đầu tiên ập đến chính là sự rùng mình ớn lạnh. Đây là những bến cảng ma thực thụ. Toàn bộ khu vực rộng hàng chục cây số vuông hoàn toàn chìm trong bóng tối. Không có những dàn đèn cao áp sáng chói lóa, không có tiếng còi xe tải inh ỏi, không có tiếng người chỉ đạo qua loa phóng thanh, không có bất kỳ bóng dáng con người nào xuất hiện trên mặt bãi. Thế nhưng công việc bốc rỡ vẫn diễn ra với tốc độ kinh hoàng. Vậy thì ai đang điều khiển những cái khối sắt thép kia? Câu trả lời nằm ở một tòa nhà trung tâm điều khiển cách đó hàng chục cây số. Và cái tòa nhà này được lắp kính cách âm tuyệt đối với hệ thống điều hòa mát lạnh. Ở đó thì những người lái cẩu kiểu mới đang ngồi trong những cabin, ngồi trên những chiếc ghế nệm êm ái. Trên tay họ là những ly cà phê, trông giống hệt những người đang ngồi chơi game ở máy tính. Trước mặt họ là những màn hình lớn độ phân giải siêu nét, màn hình hiển thị hình ảnh từ các camera hồng ngoại gắn trên cẩu truyền về thời gian thực. Họ không phải cúi gập người đau đớn nữa, họ cũng không phải dùng kỹ năng bằng tay để cân bằng khối lượng hàng đang lắc lư nữa. Trí tuệ nhân tạo và máy tính đã lấy đi 90% công việc tay chân của họ. Bộ não điện tử tự động tính toán mọi quỹ đạo, máy tính tự động ra lệnh nhả cáp, tự động nhận diện chốt trên container qua công nghệ xử lý hình ảnh phức tạp. Chiếc cẩu tự động hoàn thành mọi thao tác khó một cách cực kỳ mượt mà. Con người giờ đây bị giáng cấp xuống làm người giám sát. Họ chỉ ngồi đó để nhìn màn hình. Họ chỉ can thiệp bằng cách bấm một nút xác nhận trên bàn phím khi máy tính hỏi ý kiến ở những tình huống bất thường. Nhờ không phải phụ thuộc vào thể trạng của con người, những cảng này có thể hoạt động hết công suất 24 giờ một ngày. Chúng làm việc xuyên đêm, xuyên sương mù dày đặc và không bao giờ đình công hay đòi tăng lương. Năng suất lao động bị đẩy lên một ngưỡng cao đến mức cơ bắp con người vĩnh viễn không bao giờ có cơ hội để đuổi kịp. Như vậy, sức mạnh khổng lồ của những chiếc cần cẩu bến cảng chính là nhịp đập thầm lặng của trái tim thương mại toàn cầu. Chúng là những mạch máu khổng lồ duy trì sự phồn vinh của nhân loại trong thế kỷ 21 này. Nếu một ngày nào đó, tất cả cẩu cảng trên thế giới đồng loạt ngừng hoạt động, nền văn minh tiêu dùng mà chúng ta đang vô cùng tự hào sẽ sụp đổ hoàn toàn chỉ trong vòng một tuần lễ. Các nhà máy sẽ hết nguyên liệu, siêu thị sẽ hết thực phẩm, xe cộ sẽ hết xăng dầu. Vì vậy nên hãy trân trọng nó. Hãy dành một giây thôi để nhớ về gốc gác của nó. Hãy nhớ đến những cỗ máy khổng lồ cao bằng những tòa nhà cao tầng đang gầm gừ giật tung những chiếc hộp container. Thế mới thấy cẩu ở bến cảng nó khỏe như thế nào. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.